này nó vừa có tín hiệu đen video không có nhỉ? Mất điện rồi. Ấy hiểu sao? Ấy hiểu sao? Ấy hiểu sao? Mất điện rồi. Ấy hiểu sao? Ui. Cái đéo nào để đi vượt một đằng rẽ à? Hai thằng, một thằng đi từ bên kia sang, một thằng đi từ bên này sang. Bên này sang. Thằng trắng này từ bên kia sang à? Quả này là mình cắt cam được này. Thằng trắng này rẽ đường kia thẳng à? Nhìn ra xem cam lại biết ngay. Thôi mình cứ đi về đặt thì mẹ nó mất thời gian.